U Hoa hỏi Du Mông có biết vì sao ta không cho con học kiếm thuật không? Đó là vì ta và con đang sống thu mình lại. Ta không để lộ lòng mình. Ta và con chấp nhận sự khinh bỉ của ba mẹ con hoàng hậu trong nhiều năm qua. Từ giờ chúng ta không được sống như vậy. Con phải trở thành thái tử của vua, trở thành hoàng đế và hoàn thành đại nghiệp. Đại nghiệp đó sau này ta sẽ nói cho con biết. Từ giờ con phải cố gắng hết sức để huấn luyện võ nghệ cho Du Mông. U Hoa bí mật đưa Du Mông tới gặp một người tên là Mơ U Sông. Mơ U Sông đang làm nghề quản ngục. U Hoa căn dặn con trai phải giữ bí mật hành tung của mình, đừng cho ai biết. Mơ U Sông xem tay của Du Mông và chê bé như tay con gái, rồi bắt đầu rèn luyện thể chất cho Du Mông. Bài tập đầu tiên là chạy lên núi rồi về. Du Mông đứng trên đỉnh núi hét lớn. Du Mông nghi tên Mơ U Sông này không có võ nghệ xuất chúng, vì thấy hắn suốt ngày là con sâu rượu bất tài. Mù Đốc khẳng định huynh ấy có võ nghệ xuất chúng, mặc dù có hơi nghiện rượu một tí. Hôm sau thấy Mơ U Sông ngủ, Du Mông hét lớn làm cho Mơ U Sông bật dậy. Du Mông đã chán chuyện chạy lên núi rồi. Du Mông cầm bình rượu của hắn rồi đập nát nó. Du Mông bất mãn, vì 1 tháng rồi mà suốt ngày chạy lên núi rồi về, anh chưa học được cái quần què gì cả. Rồi Mơ U Sông đưa Du Mông đi tới một hang động nằm sâu trong một ngọn núi, có thể gọi đây là một nhà tù bí mật ở Buâu. Khi ta tới đây làm quản ngục nó đã có rồi. Ở đây giam giữ nhiều tù nhân từ 10 năm đến 25 năm, chẳng ai biết họ đã phạm tội gì. Sau đó Mơ U Sông biểu diễn tuyệt kỹ võ nghệ cho Du Mông xem. Hắn ta biểu diễn tuyệt kỹ chém đứt cột gỗ, khiến Du Mông đơ người. Đây thực ra là một trò lừa đảo đã được chuẩn bị từ trước. Du Mông ngây thơ lại một lần nữa bị lừa. Anh lao vào luyện tập xuyên ngày xuyên đêm, điều đó làm cho Mơ U Sông cười tít cả mắt. Còn ở cung Bô, hai anh em Deso đang luyện tập kiếm thuật. Deso được đánh giá là đệ nhất kiếm thuật của nước Buâu. Đại sứ giả nghĩ sao nếu chúng ta đánh nhau với quân Yên Thô? Đó sẽ là cuộc chiến vô cùng chông gai, vì vũ khí chúng ta không địch lại được vũ khí của nhà Hán. Chúng ta còn lâu mới địch lại nổi quân Yên Thô. Trong cung đại nhân Mô Phan Mô làm ra được loại kiếm thép mới. Vua Cơm A đích thân tới xưởng rèn. Nhìn nó, vua Cơm A lóe lên hy vọng. Ông lệnh chuẩn bị thử nghiệm kiếm mới. Sau đó thương đoàn Susono tới nước Buâu. Họ đã hoàn thành chuyến giao thương từ Ốc Châu. Mọi người hết lòng khen ngợi tiểu thư Susono. Sau đó tộc trưởng Yên Tha Ban nhìn thấy thần nữ ngâm mình dưới suối. Lời nói của thần nữ trong cung là vàng là ngọc. Tộc trưởng Yên Tha Ban đã bắt đầu mê thần nữ rồi. Bà ấy quả thực rất đẹp. Ông đích thân gặp thần nữ, yêu cầu người hãy xem vận mệnh cho mình. Hãy vào thần điện trong cung Bô gặp ta. Ở sân luyện võ mọi người chuẩn bị cho cuộc thử nghiệm kiếm mới. Vua Cơm Oa sẽ thử nghiệm nó trước mặt bá quan và thần nữ Mi Ưng. Rồi hai người cầm kiếm xuất hiện. Người mặc áo đỏ là người cầm kiếm mới, còn người mặc áo xanh là người cầm kiếm của nước Hán. Deso xung phong thử nghiệm tính năng của nó và muốn mời Du Mông thử nghiệm cùng. Điều đó làm cho Du Mông u hoa xanh cả mặt, nhưng Du Mông vẫn chấp nhận. Cuối cùng vua Cơm Oa cho hai người giao đấu. Hoàng hậu đắc ý, đừng lo lắng gì cả, ta không giết đệ đâu. Hai hoàng tử sau đó cầm kiếm lao vào nhau giáp lá cà. Du Mông bị sút một cái. Deso có pha làm cho Du Mông sợ vãi đái ra quần. Hắn ta cười đắc ý. Cuối cùng kiếm của Deso bị kiếm của Du Mông chém gãy. Du Mông kề kiếm vào của Deso. Đại nhân Mô Phan Mô một lần nữa lại thất bại. Vua Cơm Oa động viên ban thưởng cho tất cả người của xưởng rèn trong suốt 20 năm qua. Deso sau khi giao đấu cảm nhận được Du Mông đã học kiếm thuật ở đâu đó rồi, chắc chắn là có. Phải tin xem nó học ở đâu, học từ ai. U Hoa khen con trai đã tiến bộ rồi, thoát khỏi hình ảnh nhu nhược trước kia. U Hoa căn dặn con phải cẩn thận để tránh khỏi bị nghi ngờ. Sau đó hoàng hậu mời U Hoa tới nói chuyện. Hoàng hậu làm trò để vạch mặt U Hoa. Vạch mặt xong hoàng hậu cười vô cùng hả dạ, thế phải tung tin nhiều tin đồn về U Hoa hơn nữa. Vua Cương Hoa buồn vì một lần nữa lại thất bại. Mối quan hệ thân thiết với nhà Hán sẽ tốt cho tương lai của nước Buâu. Chiến tranh với nhà Hán sẽ khiến cho Buâu lâm vào nguy hiểm mà thôi. Đại sứ giả mong thần nữ khuyên vua Cương Hoa đừng đối đầu với nhà Hán nữa. Thần nữ phản đối vì vận mệnh bệ hạ giờ là vận mệnh Buâu. Tiếp nhận ý chỉ của người là tiếp nhận vận mệnh của Buâu. Người sẽ xử lý sáng suốt. Sau đó tộc trưởng Yên Tha Ban tới thần cung, tán tỉnh thần nữ khen người có nhan sắc đệ nhất thiên hạ. Đúng là gừng càng già càng cay mà. Susono đang đi trên phố thì vô tình gặp lại Du Mông. Du Mông vội vàng bỏ đi vì tránh sự theo dõi của tai mắt âm phô, không hề để ý tới Susono ở gần đó. Nghĩ lại tiểu thư Susono không tin Du Mông là hoàng tử Buâu. Cắt đuôi được hắn ta, Du Mông quay lại trại giam. Du Mông tiếp tục luyện tập, chuẩn bị đến giờ phát cơn cho tù nhân. Du Mông muốn vào bên trong tham quan vì tò mò xem người bị giam trong đó là người như thế nào. Mâu Sông kể lại người bị giam trong phòng cuối cùng rất lạ. Hai mắt nhắm chặt lại, chỉ ngồi như đang suy nghĩ điều gì đó. Đó chính là phụ thân của anh tướng quân Hemunsu. Du Mông cảm nhận như có tia sét đánh ngang qua khi gặp lại phụ thân. Dĩ nhiên là anh không biết. Anh chăm chăm nhìn người đàn ông đó. Trong cung nhà vua Kima nằm mơ gặp ác mộng. Rồi ông tới thần cung gặp thần nữ, nhờ thần nữ giải mộng. Vì nhìn thấy tướng quân Hemunsu bằng xương bằng thịt, van xin vua Kima cứu mạng.
Điều đó có nghĩa là gì vậy? Chỉ là tình cảm của người với tướng quân quá sâu đậm nên mới mơ như vậy thôi. Vua Cơ Ma không hiểu chuyện đó như thế nào, kêu thần nữ chọn ngày làm lệ tề tướng quân He Mun Su. Thần nữ chấp nhận Du Mông trở về gặp Vũ Hoa. Anh kể lại chuyện Mơ U Sông là một ngục trường ở một nhà lao bí mật trong núi Sumi. Hầu như không có ai biết sự tồn tại của nó. Ở đó có những tù nhân bị giam hàng mấy chục năm, nhưng lai lịch thế nào thì không rõ. Hôm nay con nhìn thấy một tù nhân rất lạ, đôi mắt bị mù. Ông ấy bị giam trong phòng kín mít, mái tóc mai râm. Khi nhìn thấy người đó, tim nhi thần đập rất nhanh và mạnh như có tia sét chạy ngang qua. U Hoa rơm rớm nước mắt khi nhớ lại cảnh quân Hàn biến ông thành kẻ mù loà. Không lẽ người đó là tướng quân? Bệ hạ nhờ ta hạ ngày dân thiên tế tướng quân He Mun Su. Có lẽ vong linh của hắn vẫn ám ảnh bệ hạ. Thần nữ khai thật tướng quân vẫn còn sống. Bà kể lại năm xưa bệ hạ đã cứu tướng quân khỏi nhà Hán, nhưng cuối cùng tướng quân rơi xuống sông rồi chết. Nó cứ tưởng chết rồi người lại xuất hiện ở Buâu và bị tướng quân trong cung bắt lại. Thần nữ quyết định không giết tướng quân vì đó là trái ý trời, để ông ấy chết một cách tự nhiên. Cuối cùng thần nữ giấu tướng quân ở một nhà lao trong núi Sumi. Việc này không ai biết cả. Thần nữ và đại sứ giả tới đó xem hắn ta thế nào. Du Mông vẫn tò mò nhớ về người đàn ông đó, tới thăm người lần nữa. Ông là ai, phạm tội gì, tại sao bị giam ở đây? Chính ta cũng tự hỏi tại sao ta ở đây bao lâu rồi, dù nghi thế nào ta cũng không biết được. Sau đó đại sứ giả tới đây thăm tướng quân. Du Mông ở bên ngoài nhìn thấy hai người họ vào thăm tướng quân. Tướng quân ngửi được thứ mùi quen thuộc trên người thần nữ. Có việc gì mà các người tới đây tìm ta? Thấy không có vấn đề gì, hai người họ quay về. Đại sứ giả uy hiếp Mơ U Sông, chuyện ta tới đây phải giữ bí mật, nếu không ta sẽ giết cả nhà người đó, rõ chưa? Sau đó Mơ U Sông hết hồn đi tìm Du Mông, yêu cầu sau này Du Mông không được tới đây nữa. Người đó là ai? Tại sao thần nữ và đại sứ giả lại tới đây tìm ông ấy? Du Mông nhớ lại lời của tướng quân. Ngươi hỏi ta là ai, nhưng giờ chính ta cũng quên ta là ai rồi. Sau đó ông Phô báo cáo với Đê Sô. Du Mông ngày nào cũng ra ngoài cung, nhưng lần nào người của đệ cũng mất dấu vết. Đê Sô lệnh gọi hắn tới sân luyện võ. Hắn ta lại hành Du Mông lần nữa bằng việc bắt Du Mông luyện kiếm. Du Mông bị kề kiếm vào cổ cực kỳ cay cú, bất cần đồng nghĩa với cái chết đó. Anh ở lại đó một mình thì sẽ trả lại Đê Sô không thiếu món nào. Buổi tối Du Mông mang rượu tới chỗ Mô Phan Mô hối lộ. Mô Phan Mô khen rượu ngon thật đó. Du Mông muốn ông ấy làm cho anh một thanh kiếm tốt. Sau đó là màn ra mắt của chân tay Đê Sô sau này, tên là Nazo. Sứ giả hoàng cung cũng suy nghĩ giống Đê Sô về chuyện phong thái tử. Mô Phan Mô lo sợ nếu vũ khí sừng gen tuôn ra ngoài khi chưa có quyết định của bệ hạ, tiểu thần sẽ mất mạng. Làm ơn đi, chỉ một mình ta dùng thôi mà. Bộ tộc Sơn Bi trong cuộc viễn trình trước của vua Cơ Ma đã bị ông tiêu diệt, nay đang hồi sinh dưới bàn tay trợ giúp của vũ khí nhà Hán. Nghe nói tổng trấn tân nhiệm thành Hiên Thô sau khi nhậm chức đang tới Buâu. Người đó là ai? Thì ra người đó chính là Ang Chân. Vua Cơ Ma tham khảo ý kiến của quan lại. Chuyện tân tổng trấn tới Buâu và chuyện tộc Sơn Bi được trang bị vũ khí nhà Hán có lẽ không ngẫu nhiên. Vua Cơ Ma lệnh đại tướng Hốc Chi dẫn theo 200 quân tinh nhuệ tới quét sạch bộ tộc Sơn Bi. Ông lệnh đại sứ giả xóa hết dấu vết của việc phát triển vũ khí mới trong xưởng rèn. Hai cha con Susono cá cửa về mục đích chuyến thăm của tổng trấn tân nhiệm. Một là bố bắt tay với nhà Hán làm bạn, hai là cảnh cáo Bu chuyện mở rộng lãnh thổ, uy hiếp nước Hán. Việc kích động bạo loạn của tộc Sơn Bi là xem phản ứng của Bu thế nào. Vua Cơ Ma chắc chắn phản ứng cứng rắn cho người dẹp yên phản loạn. Còn việc viếng thăm của tân tổng trấn chính là để xem mức độ phát triển kiếm thép của Bu ra sao. Đó cũng là việc tộc trưởng muốn phát triển. Yên Tha Ban đã mua chuộc rất nhiều người trong cung Bu làm tay trong cho ông. Còn đây là thương nhân Tô Chi, một kẻ máu lạnh khá man dợ, ăn đồ sống như ăn kẹo. Sau đó U Hoa tới thăm thần nữ lần đầu ở thần cung. Trong cung rộng lớn, ta cảm thấy mình như một ốc đào nhỏ. Ta muốn rời khỏi ốc đào đó, thần nữ hãy tư vấn cho ta. Liệu thần nữ có thể trở thành cây cầu đó cho ta đi qua không? Thần nữ sẽ làm hết khả năng. Hoàng hậu lo lắng không biết mục đích Vương Phi tới chỗ thần cung thần nữ làm gì. Đêm tối Du Mông lèn vào xưởng rèn làm kiếm thép. Theo chỉ dẫn của Mô Phan Mô, Du Mông bắt tay vào làm việc. Đầu tiên là kiểm soát lửa, rồi đổ sắt nóng chảy ra làm khuôn kiếm. Du Mông bắt tay vào làm khuôn kiếm, làm nóng nó, sau đó đập mạnh để làm kiếm chắc lên phân đều ra. Sau đó làm lạnh rồi lại làm nóng rồi lại đập tiếp. Cuối cùng thành phẩm ra lò. Mô Phan Mô làm kiếm mấy chục năm rồi, nhưng chưa thể biết được bí kíp luyện thép của nhà Hán. Kiếm này vẫn kém xa kiếm nhà Hán rồi ông ngủ gật luôn. Biết Du Mông đang âm thầm làm kiếm thép, âm phù mưu hãm hại Du Mông. Đây là cơ hội trời cho rồi, hãy để ta xử lý việc này. Trời sáng tân tổng trấn thành Hiên Thô vào cung thăm vua Cơ Ma. Vua Cơ Ma gặp lại bạn cũ Ang Chân. Sau nhiều năm không gặp, nhà vua Cơ Ma ngay lập tức mở yến tiệc tiếp đái bạn cũ. Làm vài ly xong hai người nói chuyện riêng. Việc thần tới đây một phần vì muốn gặp bệ hạ, một phần để truyền thư của vua nước Hán. Vua Cơ Ma đọc thư của nhà Hán làm cho ông tức giận.
Nước Hán sẽ không bỏ qua cho nước Bô. Chuyện Bô đi chinh phạt các bộ tộc, đó không phải chinh phạt mà là thống nhất các bộ tộc, thống nhất đất nước. Bô đã bán quá nhiều vũ khí đi khắp nơi rồi, giờ bệ hạ đã đến lúc phải dừng lại rồi. Vua Cơ Ma tuyệt giao với Ang Chân, chấm dứt quan hệ bạn bè, từ giờ coi nhau là kẻ thù. Ang Chân chính là người trang bị vũ khí sắt thép cho tộc Sơn Bi để nổi loạn. Nếu bệ hạ không dừng lại, thần sẽ trang bị thêm nhiều vũ khí sắt thép cho các bộ tộc chống lại Bô. Và nước Hán cũng đang chờ đợi thời cơ tấn công Bô. Vua Cơ Ma thề trước khi chết sẽ trả mối nhục này. Ông lệnh phá hủy xưởng rèn, đồng thời lệnh cho tướng quân Hốc Chi rút lui. Các thợ rèn được lệnh chuyển tới nơi ẩn nấp. Cho tới khi xong chuyện, Mô Phan Mô muốn đi báo cho Du Mông ngay, nếu không thì to đó. Còn Du Mông đang tiếp tục luyện tập ở bên ngoài. Anh luyện tập rất chăm chỉ, lên tay rất nhiều. Du Mông sắp có một thanh kiếm mới rồi, kêu Mơ U Sông, ngươi là chân kiếm của ta nhé. Được thôi, nếu không thấy nặng thì mang tới nhé. Ang Chân chưa tìm ra dấu vết của việc phát triển vũ khí thép. Đêm tối Du Mông lại mò tới xưởng rèn làm kiếm. Ưng Phô mỉm cười, kế hoạch sắp thành rồi. Du Mông tiếp tục làm kiếm, cuối cùng bù một cái xưởng rèn làm nổ tung. Tỉnh dậy sau cơn choáng váng, Du Mông mặt đen như đít chảo. Tiếng nổ lớn đã làm kinh động đến Ang Chân, hắn ta cuối cùng đã bắt được của tang. Xưởng rèn sau đó bốc cháy ngùn ngụt. Du Mông nhìn mặt đần như mất sổ gạo. Chính Ang Phô đứng sau chuyện này, đúng là đồ ngu ngốc mà. Vì ngươi mà mối quan hệ Bô và nước Hán trở nên tồi tệ. Ngươi có biết Ang Chân tới đây làm gì không? Hắn ta tới đây để kiểm tra xem Bô có phát triển vũ khí không. Ngươi đã để lòi cái đuôi cho tổng trấn Thành Hiên thôi biết rồi. Ngươi đã hủy hoại Bô rồi, ngươi có óc không? Ngươi có biết suy nghĩ không hả? Ang Chân cuối cùng đã bắt được của tang Bô có xưởng rèn. Trước khi đến đây thần đã biết được Bô có quy mô xưởng rèn lớn hơn cả Thành Hiên Thô. Giờ bệ hạ còn phủ nhận nữa không nào? Ang Chân cảnh cáo lần cuối cùng hãy xóa bỏ xưởng rèn, nếu không giao dịch giữa Bô và nhà Hán sẽ chấm dứt. Du Mông sau đó bị triệu tập vì dám tự y ra vào xưởng rèn. Khi không có sự cho phép của nhà vua, Du Mông bị luận tội, cuối cùng bị tước vị hoàng tử và bị đuổi ra khỏi cung ngay lập tức. U Hoa buồn vui lẫn lộn, cảm nhận được đây cũng là việc tốt. Ba mẹ con hoàng hậu vui mừng hớn hở khi Du Mông bị đuổi ra ngoài cung. U Hoa không gặp Du Mông để anh bên ngoài quỳ lại rồi lên đường. Anh không có nơi nào để đi, cuối cùng lại tới chân núi Su Mi. U Hoa biết trước Du Mông sẽ tới đây, căn dặn Mơ U Sông không tiếc Du Mông ở đó. Du Mông bị đuổi cuối cùng lại đi lang thang khắp nơi. Rồi Du Mông gặp được bộ ba Oi Maji và Hốc Bô, anh em huynh đệ tương lai của Du Mông. Họ bày trò lượm hết ngân lượng trên người Du Mông, sau đó mang tới chỗ tên thương nhân Tô Chi. Du Mông ngồi ăn uống ở trên đường, khi đứng dậy trả tiền thì phát hiện ra tiền đã không cánh mà bay. Khi Du Mông sắp bị ăn đấm thì tiểu thư Su Sổ Nổ xuất hiện trả tiền thay cho Du Mông. Tiểu thư Su Sổ Nổ coi thường Du Mông là một hoàng tử, lại không có tiền để trả sao. Du Mông muốn đi theo tiểu thư Su Sổ Nổ làm người giúp việc cho thương đoàn. Tiểu thư Su Sổ Nổ từ chối vì Du Mông không có chữ tín, xin hoàng tử lượng thứ. Vua nước Hán gửi thư cho vua Cơ Ma tiếp nhận sứ thần để kiểm tra xem Bô có đóng cửa xưởng rèn hay không. Vua Cơ Ma lệnh đốt nó đi. Sứ giả hoàng cung muốn bệ hạ công bố người kế vị để tạo nền tảng cho Bô vững chắc. Khẩn cầu bệ hạ phong hoàng tử Đê Sô làm thái tử. Nhà ngươi nghĩ ta sẽ chết à? Bây giờ chưa phải là lúc thích hợp. Đừng nhắc tới việc người kế vị của ta nữa, đừng nhắc chuyện thái tử nữa. Giao Du Mông bên ngoài rồi, giờ giết nó dễ giết hơn một con sâu. Sau khi Du Mông bị đuổi, U Hoa đang chuẩn bị gửi cho Du Mông bộ y phục. Nhìn bộ y phục của Du Mông, U Hoa nhớ lại lời của vua Cơ Ma. Du Mông quá ngây thơ yếu đuối hồn nhiên, làm sao có thể kế nghiệp tướng quân He Mun Su được. Ta đã rất thất vọng về nó. Từ giờ ta sẽ cứng rắn với nó, bắt nó chịu đựng gian khổ vất vả. Còn Du Mông trên đường đi thì có bọn nào đó bịt mặt muốn giết anh. Du Mông vùng vây đánh trả, rồi bị chém vào người một cái. Khi Nazo chuẩn bị kết liễu Du Mông thì có một người bịt mặt tới giải cứu Du Mông. Du Mông nhanh chân chuồn trước. Còn bộ ba anh em Maji tiếp tục đi diễn trò rồi ăn cắp tiền. Lần này chiến lợi phẩm của họ quá ít khiến họ thất vọng. Hai trong ba người họ đã chán chuyện ăn cắp rồi, nhưng giờ biết làm việc gì đây. Rồi họ nhìn thấy Du Mông đang ngồi ở gốc cây sắp chết rồi. Maji muốn giết người diệt khẩu nhưng Hốc Bô không đồng ý. Rồi Ui cõng Du Mông đi. Họ mang anh tới chỗ Buông. Buông nhận ra người này là hoàng tử Du Mông còn gì. Nazo báo cáo có người đi theo bảo vệ Du Mông, hắn ta rất giỏi võ. Deso đoán được người đó có khả năng là thị vệ của bệ hạ. Đúng là như vậy, vua Cơ Ma đã cử Song Chu đi theo bảo vệ. Nhưng Song Chu đã bị mất dấu Du Mông. Vua Cơ Ma lệnh tiếp tục tìm kiếm, sợ nó bị thương nặng mà mất mạng. Vua ông đang tích cực chữa trị cho Du Mông. Cô nhớ lại ký ức từng bị Du Mông trêu chọc. Du Mông từng có tình cảm với cô. Ở cung Buông, vua Cơ Ma bắt tên từng làm trò vạch mặt U Hoa. Hắn ta được một người nào đó kể rằng Vương Phi có một đứa con với tướng quân. Vua Cơ Ma tức giận giết chết hắn. Được rồi, video này dừng lại ở đây thôi. Đêm đã khuya, mắt đã mờ rồi. Các bạn nhớ bấm like và đăng ký kênh để đón xem các video tiếp theo nhé. Mình đi ngủ tí đã.
Ngủ dậy mình lại làm tiếp video cho mọi người xem.